Có người mơ rắn cắn xong mất trắng chỉ trong một tuần, nhưng cũng có người nhờ đúng giấc mơ đó mà thoát nạn và đổi đời. Sự khác biệt nằm ở đúng một chỗ, bạn có đọc đúng vết cắn hay không? Rắn cắn ở đâu trên cơ thể sẽ tiết lộ chính xác ai đang hại bạn và bạn phải làm gì trong 7 ngày tới. Theo quan sát dân gian và cả góc nhìn tâm lý học giấc mơ, khoảng 90% trường hợp mơ thấy rắn cắn đều gắn liền với một trong 3 tín hiệu sau. Một là có người đang dùng lời nói hoặc hành động để âm thầm gây tổn thương cho bạn ngoài đời thực. Hai là bạn đang mang trong lòng một nỗi sợ bị phản bội, không dám tin tưởng trọn vẹn ai xung quanh mình. Ba là môi trường sống hoặc làm việc của bạn đang tích tụ một dạng năng lượng độc hại, âm thầm bào mòn bạn từng ngày. Cắn vào tay thường liên quan đến công việc đang bị cản trở. Cắn vào chân là dấu hiệu bạn đang bị chặn đường tiến. Cắn chảy máu là vết thương lòng cần được chữa lành. Rắn đuổi theo cắn là lúc bạn đang chạy trốn một trách nhiệm mà mình biết rõ không thể trốn mãi. Bây giờ, hãy cùng đi vào 20 trường hợp cụ thể, chia thành 4 nhóm rõ ràng để bạn tìm đúng giấc mơ của mình. Nhóm 1. Vết cắn sự nghiệp, công việc. Nếu bạn mơ thấy rắn cắn vào tay phải, đây là điềm báo công việc sắp gặp cản trở, có thể một đối thủ cạnh tranh âm thầm xuất hiện, hoặc một đồng nghiệp ganh ghét đang tìm cách gây khó dễ, thậm chí cấp trên cũng có thể tỏ thái độ không thuận lợi với bạn trong thời gian tới. Lúc này bạn nên cẩn trọng trong từng lời ăn tiếng nói, tạm hoãn việc ký bất kỳ hợp đồng mới nào và âm thầm quan sát xem ai đang là đối thủ thật sự của mình. Quý nhân của bạn trong giai đoạn này thường là một người lớn tuổi trong công ty. Con số gắn với trường hợp này là 37. Nếu vết rắn cắn nằm ở tay trái, đây lại là tín hiệu về tài chính. Thu nhập của bạn có thể bị ảnh hưởng, khách hàng đột ngột hủy hợp đồng hoặc công ty chậm trả lương. Gia đình bạn trong lúc này sẽ có phần lo lắng theo. Bạn nên bắt đầu tiết kiệm ngay từ bây giờ, tránh đầu tư lớn và chủ động tìm thêm một nguồn thu nhập phụ. Quý nhân xuất hiện dưới hình dạng một người bạn giới thiệu công việc mới. Con số của trường hợp này là 73. Khi rắn cắn vào đầu ngón tay, đó là lời cảnh báo về những chi tiết nhỏ có thể gây ra hậu quả lớn, chẳng hạn một sai sót trong hợp đồng hay giấy tờ mà bạn vô tình bỏ qua. Hãy kiểm tra kỹ mọi thứ trước khi đặt bút ký, đừng vội vàng. Quý nhân của bạn là một đồng nghiệp thân thiết. Con số liên quan là 16 và 61. Rắn cắn vào cổ tay mang ý nghĩa bạn đang cảm thấy bị bó tay, bị kiểm soát trong công việc, không thể tự do quyết định theo ý mình. Đây là lúc bạn cần tìm cách thoát khỏi tình thế bị động đó, đừng cam chịu quá lâu. Quý nhân có thể chính là sếp hoặc một đối tác quan trọng. Con số của trường hợp này là 24 và 42. Còn nếu rắn cắn vào khuỷu tay, đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang làm việc quá sức, cơ thể và tinh thần đều cần được nghỉ ngơi. Đừng tham việc nữa, hãy học cách cân bằng giữa công việc và cuộc sống cá nhân. Người thân sẽ là người khuyên nhủ bạn đúng lúc. Con số gắn với trường hợp này là 35 và 53. Để bạn thấy rõ hơn, tôi kể cho bạn nghe 2 câu chuyện có thật. Chị Nhung, 33 tuổi, sống ở Biên Hòa, kể lại rằng chị mơ thấy một con rắn lục cắn vào tay phải, cảm giác đau nhói còn kéo dài đến lúc tỉnh giấc. Đúng 5 ngày sau, chị phát hiện một đồng nghiệp thân thiết đã nói xấu chị với sếp, khiến dự án trị giá 400 triệu đồng mà chị dày công chuẩn bị hủy bỏ ngay trước ngày ký. Nhớ lại giấc mơ, chị quyết định bình tĩnh, không phản ứng nóng vội, âm thầm tìm kiếm khách hàng khác qua các mối quan hệ cũ. Chỉ hơn 1 tháng sau, chị ký được hợp đồng mới trị giá 600 triệu đồng, còn lớn hơn hợp đồng đã mất. Con số 37 mà chị đánh theo giấc mơ hôm đó đã về trúng. Trường hợp thứ hai là anh Dũng, 39 tuổi, ở Cần Thơ. Anh mơ thấy một con rắn đen cắn vào tay trái đến chảy máu. Một tuần sau, công ty anh thông báo chậm lương liên tiếp 3 tháng. Cùng lúc đó một khách hàng lớn hủy hợp đồng trị giá 150 triệu đồng, khiến tình hình tài chính gia đình anh chao đảo. Nhớ lại giấc mơ và chủ động tìm nguồn thu mới, thay vì ngồi chờ, anh Dũng liên hệ lại 2 người bạn cũ đang làm bên mảng phân phối và chỉ trong 2 tháng, thu nhập của anh không những phục hồi mà còn ổn định hơn trước. Con số 73 anh đánh theo giấc mơ hôm ấy cũng về đúng. Nhóm 2. Vết cắn tình cảm, gia đình. Nếu bạn mơ thấy rắn cắn vào chân, đây là điềm báo về tình cảm rạn nứt, có thể là một cuộc cãi vã với người yêu hoặc người thân trong nhà đang gặp vấn đề sức khỏe, khiến gia đạo không yên. Hãy dành thời gian quan tâm gia đình nhiều hơn, tránh tranh cãi không cần thiết và nhắc người thân đi kiểm tra sức khỏe định kỳ. Quý nhân của bạn là một người lớn tuổi trong nhà. Con số của trường hợp này là 17 và 71. Nếu trong giấc mơ, bạn thấy rắn cắn một người khác chứ không phải bản thân mình, đây là tín hiệu người thân hoặc bạn bè xung quanh bạn đang gặp khó khăn và cần sự giúp đỡ. Hãy chủ động hỏi thăm, giúp đỡ mà không tính toán thiệt hơn.
Quý nhân trong trường hợp này chính là một người bạn tốt. Con số liên quan là 15 và 43. Rắn cắn vào đùi lại mang một ý nghĩa khác, đó là bạn đang do dự, thiếu quyết đoán trước một chuyện tình cảm hoặc công việc quan trọng. Đã đến lúc bạn cần mạnh dạn đưa ra quyết định, đừng chần chừ thêm nữa. Người thân sẽ là người cho bạn lời khuyên đúng đắn. Con số gắn với trường hợp này là 28 và 82. Khi rắn cắn vào bắp chân, đó là dấu hiệu bạn đang bị cản trở trên con đường mình đi, dù là công việc hay tình cảm, đều chưa có tiến triển rõ ràng. Đừng bỏ cuộc, hãy tìm cách khác để vượt qua. Bạn bè sẽ là người hỗ trợ bạn lúc này. Con số của trường hợp này là 39 và 93. Còn nếu rắn cắn vào mắt cá chân, điều đó cho thấy bạn đang mất cân bằng trong cuộc sống, nghiêng quá nhiều về một phía mà quên mất phía còn lại, có thể là công việc lấn át gia đình hoặc ngược lại. Hãy sắp xếp lại thời gian cho hợp lý. Người thân sẽ là chỗ dựa hỗ trợ bạn. Con số liên quan là 41 và 14. Câu chuyện thực tế mà tôi muốn kể là của chị Hương, 31 tuổi, ở Nam Định. Chị mơ thấy một con rắn vàng cắn vào chân, cảm giác đau nhưng không thấy máu chảy ra. Đúng một tuần sau, mẹ chị đột ngột đổ bệnh phải nhập viện gấp, trong khi đó chị lại xảy ra một trận cãi vã với người yêu, chỉ vì một chuyện rất nhỏ nhặt trong sinh hoạt hàng ngày. Nhớ lại giấc mơ, chị Hương gác lại mọi bực bội, dồn hết thời gian chăm sóc mẹ ở bệnh viện, đồng thời chủ động nhắn tin làm hòa với người yêu. Chỉ 3 ngày sau, mọi chuyện tình cảm đã êm xuôi trở lại, còn mẹ chị cũng dần hồi phục. Con số 17 và 71 chị đánh theo giấc mơ đã về đúng. Câu chuyện tiếp theo là của chú Minh, 52 tuổi, sống ở Huế. Chú mơ thấy một con rắn cắn vào đứa cháu nội, đang nằm ngủ cạnh mình, máu chảy khá nhiều trong giấc mơ, khiến chú giật mình tỉnh giấc lúc nửa đêm. 3 ngày sau, đứa cháu bất ngờ lên cơn sốt cao, phải nhập viện điều trị gần 1 tuần liền. Nhờ đã có sự chuẩn bị tâm lý từ giấc mơ, chú Minh bình tĩnh lo toàn bộ viện phí gần 80 triệu đồng, đồng hành cùng con cháu vượt qua giai đoạn khó khăn và cháu đã khỏe mạnh trở lại. Con số 15 và 43 chú đánh theo giấc mơ hôm đó cũng về trúng. Nhóm 3. Vết cắn tài lộc, bước ngoặt lớn. Nhóm tiếp theo liên quan đến những thay đổi mang tính bước ngoặt. Nếu bạn mơ thấy rắn cắn chảy máu nhiều, đây là dấu hiệu của một sự thay đổi mạnh mẽ sắp xảy đến, có thể đau đớn lúc đầu, nhưng lại mở ra một trang mới tốt đẹp hơn cho cả tình yêu lẫn công việc. Hãy chấp nhận thay đổi, đừng sợ những cơn đau cần thiết để trưởng thành. Quý nhân xuất hiện dưới hình dạng một người xa lạ giúp đỡ bạn đúng lúc. Con số của trường hợp này là 26 và 62. Ngược lại, nếu bạn mơ rắn cắn nhưng không hề cảm thấy đau, đó chỉ là dấu hiệu của một biến động nhẹ, không ảnh hưởng quá lớn đến cuộc sống của bạn. Bạn chỉ cần theo dõi tình hình, không cần vội vàng hành động. Con số liên quan là 14 và 59. Rắn cắn vào lưng lại mang một ý nghĩa cảnh báo nghiêm trọng hơn, đó là bạn có thể đang bị chính người mình tin tưởng âm thầm phản bội hoặc đâm sau lưng. Hãy cẩn trọng hơn trong các mối quan hệ, đừng đặt niềm tin quá dễ dàng. Người thân sẽ là chỗ dựa vững chắc lúc này. Con số của trường hợp này là 47 và 74. Nếu rắn cắn vào bụng, đây là tín hiệu bạn đang lo lắng về tương lai, đặc biệt là vấn đề tài chính hoặc sự ổn định trong công việc. Hãy lập một kế hoạch cụ thể thay vì để nỗi hoang mang chi phối. Một đối tác sẽ giúp đỡ bạn trong giai đoạn này. Con số liên quan là 58 và 85. Còn khi rắn cắn vào vai, điều đó cho thấy bạn đang gánh vác quá nhiều trách nhiệm cùng lúc, cả gia đình lẫn công việc đều cần đến bạn. Hãy học cách chia sẻ bớt gánh nặng, đừng ôm đồm tất cả một mình. Người thân sẽ là người hỗ trợ bạn vượt qua. Con số của trường hợp này là 69 và 96. Câu chuyện về anh Tuấn, 37 tuổi, ở Vũng Tàu. Anh mơ thấy một con rắn hổ mang cắn vào người mình đến chảy máu, cảm giác đau dữ dội đến mức anh bật dậy giữa đêm. Đúng một tuần sau, công ty nơi anh làm việc bất ngờ tuyên bố phá sản, anh mất việc chỉ trong 1 ngày. Thay vì hoảng loạn, anh nhớ lại giấc mơ và coi đây là dấu hiệu của một sự thay đổi cần thiết. Anh chủ động nộp đơn ở nhiều nơi và chỉ 2 tuần sau tìm được công việc mới với mức lương cao hơn 30% so với chỗ cũ, đồng thời mạnh dạn đầu tư một khoản nhỏ và thu về thêm 50 triệu đồng chỉ sau vài tháng. Con số 26 và 62 anh đánh theo giấc mơ đã về trúng. Câu chuyện của chị Linh, 28 tuổi, ở Đà Lạt. Chị mơ thấy rắn cắn vào tay nhưng không hề đau, chỉ cảm nhận một luồng lạnh chạy dọc cơ thể rồi tỉnh giấc. Vài hôm sau, công ty bất ngờ thông báo sắp có đợt tái cơ cấu phòng ban, cả văn phòng xôn xao bàn tán, nhiều người lo lắng nghĩ đến chuyện mất việc. Nhớ lại giấc mơ không đau, chị Linh giữ bình tĩnh, không nộp đơn nghỉ việc vội như vài đồng nghiệp, cũng không hoang mang tìm việc mới ngay lập tức, mà chỉ âm thầm quan sát tình hình. Đúng như linh cảm,
Đợt tái cơ cấu chỉ ảnh hưởng đến một bộ phận khác, còn vị trí của chị không những không bị động đến, mà chị còn được đề xuất tăng thêm phụ cấp nhờ hiệu suất ổn định trong giai đoạn công ty biến động. Con số 14 và 59 chị đánh theo giấc mơ hôm đó cũng về đúng. Nhóm 4. Vết cắn đặc biệt, hiếm gặp. Nhóm cuối cùng là những trường hợp ít gặp hơn, nhưng lại mang ý nghĩa rất mạnh. Nếu bạn mơ thấy rắn đuổi theo và cắn, đó là dấu hiệu bạn đang chạy trốn một vấn đề nào đó trong cuộc sống, có thể là một khoản nợ hoặc một trách nhiệm mà bạn vẫn né tránh đối mặt. Đã đến lúc bạn cần dừng lại và giải quyết dứt điểm, đừng trốn tránh thêm nữa. Con số của trường hợp này là 27 và 75. Nếu trong giấc mơ có 2 con rắn cùng cắn bạn một lúc, điều đó cho thấy bạn đang phải đối mặt với 2 vấn đề cùng lúc, áp lực dồn dập từ cả công việc lẫn tình cảm. Hãy học cách ưu tiên việc quan trọng trước, đừng cố ôm đồm giải quyết tất cả cùng một lúc. Con số liên quan là 23 và 90. Nếu có đến 3 con rắn cùng cắn, đây là dấu hiệu của một giai đoạn khủng hoảng thực sự, khi công việc, tình cảm và tài chính đều gặp trục trặc cùng một thời điểm. Hãy giữ bình tĩnh tuyệt đối và giải quyết từng việc một theo thứ tự ưu tiên, đừng để bản thân rối loạn. Con số của trường hợp này là 38 và 83. Rắn cắn vào cổ mang ý nghĩa bạn đang cảm thấy bị bóp nghẹt trong giao tiếp, có những điều muốn nói ra nhưng lại không dám, hoặc không tìm được cách diễn đạt. Hãy mạnh dạn bày tỏ suy nghĩ thật của mình, đừng chịu đựng trong im lặng. Con số liên quan là 49 và 94. Cuối cùng, nếu rắn cắn vào đầu, đó là lời cảnh báo bạn đang suy nghĩ quá nhiều, dẫn đến căng thẳng, mất ngủ và đau đầu kéo dài. Hãy cho bản thân thời gian nghỉ ngơi thật sự, gạt bỏ những suy nghĩ tiêu cực không cần thiết. Con số của trường hợp này là 51 và 15. Câu chuyện của anh Hải, 41 tuổi, ở Nha Trang. Anh mơ thấy 3 con rắn cùng đuổi theo cắn mình, chạy mãi mà không thoát được. 5 ngày sau, đúng như linh cảm, 3 chủ nợ khác nhau cùng lúc tìm đến đòi tiền, khiến anh rơi vào thế bí không còn đường xoay sở. Anh quyết định vay ngân hàng để giải quyết dứt điểm toàn bộ khoản nợ cũ, chấp nhận áp lực trước mắt để giữ được sự yên ổn lâu dài. 2 tháng sau, việc kinh doanh của anh khởi sắc trở lại, đủ để trả hết khoản vay ngân hàng đúng hạn. Con số 27 và 75 anh đánh theo giấc mơ hôm đó đã về trúng. Câu chuyện của chị Mai, 36 tuổi, ở Long An. Chị mơ thấy 2 con rắn cắn vào cả 2 tay cùng lúc, cảm giác tê cứng không cử động được. Đúng 1 tuần sau, công ty thông báo chậm lương, còn người yêu chị lại đột ngột đòi chia tay, chỉ vì một hiểu lầm nhỏ. Đối diện với 2 áp lực cùng lúc, chị Mai quyết định ưu tiên giải quyết công việc trước, chủ động tìm một vị trí mới với mức lương tốt hơn. Sau khi ổn định được công việc, chị bình tĩnh ngồi lại nói chuyện rõ ràng với người yêu, và cả hai đã quay lại với nhau và thấu hiểu hơn trước. Con số 23 và 90 theo giấc mơ ngày hôm ấy cũng về đúng. Sau khi đã biết rõ mình thuộc trường hợp nào, điều quan trọng tiếp theo là hóa giải năng lượng để vận xui không quay lại lần nữa. Có 9 vật phẩm phong thủy đặc biệt phù hợp cho người vừa mơ thấy rắn cắn. Thứ 1 là vòng tay mã não đen giúp bảo vệ bạn khỏi năng lượng độc hại và những người xấu xung quanh, nên đeo ở tay phải liên tục và chỉ tháo ra khi tắm. Đá thạch anh trắng có tác dụng thanh lọc không gian sống, xua đuổi âm khí, giúp giấc ngủ sâu và ngon hơn, thích hợp đặt trên bàn làm việc hoặc dưới gối. Gương bát quái lồi dùng để phản xạ vận xui trở lại, nên treo ở cửa chính, với mặt gương hướng ra ngoài, đặc biệt hữu ích nếu bạn hay mơ thấy rắn bò vào nhà. Muối hột rắc ở 4 góc nhà vào tối thứ 6 hàng tuần, rồi quét ra đường vào sáng hôm sau, sẽ giúp thanh lọc năng lượng hiệu quả. Nhang trầm hương nên đốt mỗi tối liên tục trong 7 ngày sau giấc mơ, để làm sạch không gian sống. Tượng rắn vàng cuộn tròn mang ý nghĩa biến độc thành lộc, thích hợp đặt ở két sắt hoặc bàn làm việc, đặc biệt hợp với người kinh doanh. Chỉ đỏ dài 7 mét dùng để buộc quanh cổ tay hoặc cổ chân với 7 nút thắt, giữ trong 7 ngày rồi tháo ra, đốt vào ngày thứ 8. Dầu tràm nên bôi trực tiếp vào vị trí mà bạn nhớ mình bị rắn cắn trong giấc mơ, thoa 3 lần mỗi ngày vào sáng trưa tối, để xua âm khí và giảm cảm giác đau nhức trong cơ thể. Cuối cùng, chuông gió 6 ống treo ở cửa chính hoặc cửa sổ, mở cho gió thổi qua mỗi sáng, sẽ giúp gọi lộc vào nhà và xua đi những điều không may. 5 hành động thực tế trong 7 ngày để hóa giải và đón lộc. Ngay sau khi tỉnh dậy, trong vòng 24 giờ đầu tiên, hãy uống 1 ly nước muối ấm và tự nhủ trong lòng rằng mình đang hóa giải hết năng lượng độc hại, vì nước muối có tác dụng thanh lọc cơ thể và xua tan âm khí còn vương lại từ vết cắn trong mơ. Trong 3 ngày tiếp theo, hãy chủ động gọi điện hỏi thăm 3 người quan trọng trong đời mình, 1 người thân, 1 người bạn thân và 1 đồng nghiệp, chỉ đơn giản là hỏi thăm, chứ đừng nói những chuyện tiêu cực, vì sự kết nối chân thành
sẽ giúp bạn không bị tổn thương từ phía sau lưng. Đến ngày thứ 5, hãy dọn dẹp thật sạch một góc nhà đang bừa bộn nhất, vì theo quan niệm dân gian, rắn thích trú ẩn ở những nơi tối tăm và bẩn thỉu. Dọn dẹp sạch sẽ chính là cách xua đuổi rắn và mở đường đón lộc vào nhà. Đến ngày thứ 7, mỗi sáng thức dậy hãy viết ra 3 điều mình biết ơn trong cuộc sống. Việc này giúp chuyển hóa năng lượng của bạn từ vị trí nạn nhân sang vị trí người làm chủ hoàn cảnh, và dần dần bạn sẽ không còn mơ thấy rắn cắn nữa. Cũng trong 7 ngày này, hãy dành 15 phút mỗi sáng để tập thể dục, dù là đi bộ, tập yoga hay bất kỳ môn nào bạn yêu thích, bởi cơ thể khỏe mạnh sẽ tạo ra nguồn năng lượng mạnh mẽ, khiến những điều xui rủi không dám đến gần. Dấu hiệu cho thấy bạn đã hóa giải thành công là khi bạn không còn mơ thấy rắn cắn nữa và công việc hay tình cảm bắt đầu ổn định trở lại chỉ trong khoảng từ 3 đến 7 ngày. Bên cạnh những việc nên làm, cũng có những điều tuyệt đối cần tránh nếu không muốn giấc mơ rắn cắn lặp lại. Đừng sờ tay vào chính nơi mà bạn nhớ mình bị rắn cắn trong mơ, vì hành động này vô tình kích hoạt lại nguồn năng lượng xấu. Đừng kể giấc mơ này cho quá 5 người nghe, vì năng lượng tiêu cực càng lan rộng thì càng khó hóa giải. Tránh ngủ ở vị trí đối diện trực tiếp với gương, vì theo quan niệm dân gian, điều này dễ khiến rắn quay trở lại trong giấc mơ tiếp theo. Đừng chủ quan bỏ qua việc hóa giải, vì nếu không thực hiện, giấc mơ có thể lặp lại trong vòng 7 ngày tới. Giữ nhà cửa sạch sẽ, vì nơi bừa bộn dơ bẩn chính là môi trường mà rắn ưa thích. Hạn chế cãi vã trong nhà những ngày này, vì năng lượng xấu từ xung đột sẽ cộng hưởng với vận xui sẵn có. Và cuối cùng, tránh mặc đồ màu đen quá nhiều trong giai đoạn này, vì theo quan niệm dân gian, màu đen dễ thu hút thêm năng lượng của rắn. Trước khi khép lại, tôi muốn chia sẻ với bạn 3 điều thú vị đứng từ góc độ tâm lý học giấc mơ. Điều đầu tiên, những người thường xuyên mơ thấy rắn cắn thường là người có trực giác rất nhạy bén, nhưng lại đang cố tình lờ đi cảm giác bất an mà chính mình đã linh cảm được từ trước. Điều thứ hai, hình ảnh rắn cắn thường tượng trưng cho việc tiềm thức đang thúc giục bạn lột xác, giống như cách loài rắn lột bỏ lớp da cũ để trưởng thành. Quá trình này có thể đau đớn, nhưng lại là điều cần thiết để bạn bước sang một giai đoạn mới tốt đẹp hơn. Điều thứ ba, nếu bạn mơ thấy rắn cắn một người khác, chứ không phải bản thân mình, điều đó cho thấy trong lòng bạn đang lo lắng cho ai đó, nhưng lại chưa biết cách thể hiện sự quan tâm ấy ra sao, và đây chính là lúc bạn nên chủ động hỏi thăm người đó một cách chân thành. Kết lại, rắn cắn trong giấc mơ chưa bao giờ là một điều đáng sợ, đó chỉ đơn giản là lời nhắn nhủ từ chính bản năng sâu thẳm bên trong bạn, nhắc bạn tỉnh táo hơn trước những điều đang âm thầm diễn ra xung quanh mình. Hãy áp dụng ngay 5 hành động mà tôi vừa chia sẻ, và đừng quên để lại bình luận bên dưới cho tôi biết rắn đã cắn vào chỗ nào trên cơ thể bạn, cảm giác lúc đó ra sao, và bạn đang gặp phải chuyện gì trong cuộc sống. Tôi sẽ đích thân giải mã miễn phí cùng những con số bổ sung dành riêng cho trường hợp của bạn. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Mật Mã Mệnh Số để không bỏ lỡ những video giải mộng mới được cập nhật hàng tuần. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.